Xin chào cả nhà, buổi chiều vui vẻ cả nhà ơi. Xin chào cả nhà. Mấy bữa nay thì mình cũng rất là bận luôn cả nhà ơi. Mình cái này không có ở không được cả nhà, không mình đổi thừa. Thì cuộc đời nay đây mai đó, nó đời nghệ sĩ mà cả nhà. Trước kia mình ở trên kia nữa, bây giờ mình đi chỗ khác nữa. Bữa nay mình về chỗ mới nè cả nhà. Nhớ cả nhà thương đăng ký like cho mình để mình giữ cho cái kênh của mình. Bây giờ cái kênh của mình nó rất xuống yếu rồi cả nhà ơi, vì mình nay đi chỗ này chỗ kia nhiều khi nó không có đẹp. Mình cũng đang kiếm một người để ca, một người đồng cho cả nhà nha, nhưng mà cái này lu bu quá mình cũng chưa tìm kiếm kịp nha cả nhà. Xin chào cả nhà nhé.
xin chào cả nhà vui vẻ, có gì bỏ qua cả nhà ơi, mình cũng đang ở một nơi xa, bây giờ mình đi về một nơi khác nữa cả nhà. Xin chào cả nhà vui vẻ nha.